10 bộ phim ngọt ngào Trung Quốc đáng phải xem, phim của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải xếp đầu. 10 phim đồng quê ngọt ngào Netflix chưa lên sóng nhưng lại đáng xem. Chuyện tình yêu rất hay, nếu không xem 2 bộ phim hắc mã còn lại chắc chắn bạn sẽ hối hận. Có rất nhiều bộ phim truyền hình về thú cưng ngọt ngào nổi tiếng trên Netflix, chẳng hạn như Candid Selfie, chẳng hạn như Love is like a game, chẳng hạn như Me Firework in the World, chẳng hạn như A Little Smile is a Lure, chẳng hạn như Tại sao Sân Xiao im lặng, tất cả đều rất cổ điển. Một số bộ phim truyền hình về thú cưng ngọt ngào không có trên mạng, nhưng chúng ngọt ngào đến mức nếu không xem thì sẽ thật tiếc. Dưới đây là 10 bộ phim truyền hình ngọt ngào về chuyện tình yêu. Em đẹp hơn vì sao và Falling in Love with Bacon đều do cùng một nhà văn sáng tác, và Falling in Love with Bacon cũng có thể được xem trên nền tảng Netflix, nhưng công bằng mà nói, hãy so sánh đến Falling in Love Bacon, You More Beautiful Than Starlight thú vị hơn. Your Beautiful Than the Star là bộ phim truyền hình kể về thú cưng ngọt ngào của một CEO độc đoán, không có gì mới mẻ và có nhiều tình tiết sáo rỗng. Nhưng may mắn thay, sự quyến rũ của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải đã khiến toàn bộ bộ phim tiếp tục đi xuống. CEO do Hứa Khải thủ vai không béo cũng không béo, Đàm Tùng Vận diễn xuất tự nhiên, câu thoại cảm xúc cũng rất thú vị. Nhân vật của Love is like a game không hề loè loẹt, cũng không tùy tiện cầm gương. Số điểm 6,7 trên Douban được đánh giá là tương đối tốt cho bộ phim thú cưng ngọt ngào này. Vở kịch chủ yếu kể về câu chuyện của nhân vật chính Di Sinh, người sau khi dấn thân vào con đường khởi nghiệp đã giành được sự yêu ái của Han Tinh bằng những hiểu biết độc đáo của mình và giành được tình yêu của cô trong vòng 2 ngày. Trong tháng 8, nhiều bộ phim truyền hình chủ đề hài đen không nổi tiếng nhưng Chuyện tình yêu là bộ phim truyền hình hài đen rất được yêu thích, ăn khách hơn cả The Ballad of Ice and Snow. Đây là một bộ phim truyền hình bao gồm tình yêu từ cái nhìn đầu tiên, sự đoàn tụ sau một thời gian dài xa cách, tình yêu sau hôn nhân và những cặp đôi nơi làm việc kẹo ngọt được lan truyền rất nhanh. Phim nam hay nhất của Ngụy Triết Minh vẫn như xưa. Anh hùng Sundar đã yêu thầm nữ chính được vài năm và anh ấy đã cầu hôn cô ấy ở cảnh mở đầu, thật ngọt ngào. Casual Romance kể về Tu Seo Ninh, người quản lý sảnh tầng 1 của tòa nhà Hoa Duân, và Ji Young, một doanh nhân ưu tú ở tầng 17, diễn ra ở một bước ngoặt trong cuộc đời họ. Cả hai đều muốn kết hôn sớm. 10 năm trước, hai người là cựu sinh viên, 10 năm sau, cả hai vừa trở thành đồng nghiệp, vừa là vợ chồng. Ngày Anh Gặp Em là một bộ phim truyền hình rất nổi tiếng. Bộ phim này không nổi tiếng và không có IP lớn, nhưng với loạt phim truyền hình chất lượng cao và cốt truyện mới lạ, nhiều người hâm mộ dành sự quan tâm đặc biệt cho bộ phim này. Ngày Anh Gặp Em cũng kể về một nam chính yêu nữ chính nhiều năm và dần theo đuổi tình yêu của mình. Cốt truyện hơi cổ điển nhưng lại rất ngọt ngào khiến người ta muốn dừng lại. Đây là một bộ phim truyền hình thú cưng ngọt ngào, Khi Anh Bay Đến Em, nổi tiếng năm ngoái. Nó được sản xuất bởi cùng một công ty và có một lộ trình ngọt ngào và mới mẻ. Nếu mọi người thích Khi Anh Bay Đến Em, thì bạn có thể thích. Hãy nhìn xem, nó cũng rất ngọt ngào. Ngày Anh Gặp Em kể câu chuyện từ mục nhân viên lập kế hoạch của một công ty quảng cáo gặp bạn cùng lớp thời trung học CSI tại một cuộc họp đề nghị khách hàng sau 6 buổi hẹn hò thất bại. Vài năm sau, Su gặp lại người bạn học cấp 3 CSI. Anh ấy lúc này là ông chủ của một công ty, khuôn mặt lạnh lùng và nước da hơi ngăm đen. Trong một lần hiểu lầm trong cơn say, CSI và Su đã trở thành bạn tốt của nhau. Cả hai vô tình trở thành một cặp rồi chung sống. Từ mục không hề nhận ra rằng đây chính là sự ngưỡng mộ của chàng trai dành cho mình. Theorem là bộ phim mình yêu thích nhất Netia Cloud Music hình như chưa có mà xem mà. Tiếc quá, những tia lửa đang bay giữa Trang Binbin và U Chiên. Phim tình cảm của Trang Binbin không hề nhơn chút nào, rất duyên dáng và quyến rũ. U Chiên rất dễ thương và kịch tính.
cảnh hôn giữa hai người rất ấn tượng và đáng xem. Cốt truyện tập trung vào Xiang Duan, bà cả của tập đoàn Dong. Khi chi nhánh Tây An đang trên bờ vực phá sản, cô đã gặp Su Yanxi. Cô chính là thiên tài mà anh đang theo đuổi. Bất chấp mọi sự đối xử bất công, Su Yanxi vẫn kiên trì với lý tưởng của mình trở thành một kỹ sư hàng hải. Hai người vốn đã đối lập nhau ở trường trung học, nhưng sau khi gặp lại, họ đã hỗ trợ lẫn nhau, cùng nhau trưởng thành và nhen nhóm lại ngọn lửa tình yêu. I Heart You Love Me là phiên bản 2023 của một bộ phim truyền hình ngọt ngào nổi tiếng, bao gồm một loạt các chủ đề nổi tiếng như hôn nhân trước khi yêu, đoàn tụ sau chia tay và tình yêu sâu sắc giữa thầy và trò. Vì có sự tham gia của Vương Sơ Nhiên nên bộ phim truyền hình này ngay khi lên sóng đã dấy lên những cuộc thảo luận sôi nổi giữa nhiều người. Mi-won Firework với sự tham gia của Wang Churan và Yang Yang đã nhận được sự hoan nghênh lớn vào năm ngoái và I Heart You Like Me được kỳ vọng sẽ trở thành CP chất lượng cao. Nghe nói Anh Yêu Em được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên Đêm Tốt Lành, kể về Doan Lu Dinh trở về quê hương sau 7 năm xa nhà và làm bác sĩ thực tập phẫu thuật não tại bệnh viện Baia. Doan Lu Dinh tập trung vào công việc và muốn ở lại Baia. Chồng cũ của cô, Ninh Chí Chiên, cũng là một trong những chuyên gia phẫu thuật não hàng đầu ở Baia. Ninh Chí Chiên cảm thấy khuôn mặt mình buồn tẻ vì muốn bù đắp cho bóng tối tâm lý mà cuộc hôn nhân thất bại trước đó đã mang đến cho Doan Lu Dinh. Anh ấy tình nguyện giúp đỡ Doan Lu Dinh. Doan Lu Dinh là một giáo viên. Ai đã xem The Love You Give Me sẽ nói bài hát này rất ngọt ngào. Wang Zichi và Wang Yuen đóng chung là nhân vật nam chính trong cặp đôi hoàng gia. Wang Zichi đã từng hợp tác với Wang Yuen trong mối quan hệ chỉ dành cho hôn nhân, cũng vô cùng ngọt ngào. You Give Me là một cuốn tiểu thuyết về thú cưng tương đối thoải mái, tuy câu chuyện có chút đẫm máu nhưng lại rất chân thực và ngọt ngào. Cảnh tình cảm giữa hai người là quan trọng nhất. Danh tiếng tốt dễ dàng nhận thấy sự ngọt ngào. The Love You Give Me được chuyển thể từ tiểu thuyết Gặp Vương Lịch Xuyên của Si Định Nhược. Vở kịch lấy câu chuyện chính là hội ngộ sau khi làm vỡ gương và chạy cùng quả bóng, kể về câu chuyện Min Hui và Shin Chi gặp nhau nhưng chia tay do hiểu lầm. Chẳng bao lâu, Min Hui phát hiện ra mình có thai và quyết định sinh đứa bé. Sau nhiều năm, cả hai gặp lại nhau và nhận ra rằng đây chính là khởi đầu cho tình yêu của họ. My Little Happiness là một bộ phim truyền hình về thú cưng ngọt ngào được đánh giá cao vào năm 2021, dựa trên tác phẩm cùng tên You Are My Little Lucky của Kigo Higashino. Đây là một cuốn sách nhỏ ngọt ngào rất nổi tiếng, mặc dù vì sự khác biệt trong cốt truyện đã dẫn đến một số tranh cãi, nhưng nó thực sự rất ngọt ngào. Tóm tắt cốt truyện: Ôn Thiếu Khánh, một bác sĩ đẹp trai và nham hiểm, xâm nhập vào cuộc sống của luật sư tập sự cong dong bằng cách giả làm hàng xóm, sau đó lấy công việc làm cái cớ để trói ông chủ của mình và đón một phụ nữ xinh đẹp. Ở tập đầu tiên, Ôn Thiếu Khánh đã xác định Cong Dung chính là vận mệnh của mình nên tuyến tình cảm được diễn biến nhanh chóng. Bộ phim My Little Luck ngọt ngào từ đầu đến cuối, không có chút chậm trễ nào, có rất nhiều cảnh hôn nhau của nam nữ chính, tổng cộng 23 cảnh, tất cả đều hôn nhau không ngừng. Nụ hôn mộng mị, nụ hôn hô hấp nhân tạo, nụ hôn say rượu, nụ hôn cởi đồ, nụ hôn trà sữa, nụ hôn đường, chẳng phải rất ngọt ngào sao? Ngày Anh Trở Thành Em đạt điểm cao 7,6 trên Douban và nhận được đánh giá cực cao. Bộ phim lấy sự trao đổi tâm hồn và ngành công nghiệp giải trí làm chủ đề, đồng thời tập trung vào câu chuyện giữa nhóm nhạc thần tượng nổi tiếng Chu Nghị và phóng viên giải trí Yu Sung Seng. Ban đầu, cả hai không có giao thoa, nhưng vào ngày sinh nhật của họ, cả hai đã bất hòa. Đối mặt với những cuộc sống hoàn toàn khác nhau, cả hai đều không có sự chuẩn bị tâm lý nào cả, chỉ có thể soi sáng cho nhau, hỗ trợ lẫn nhau và che chở cho nhau trong quá trình đó. Họ dần dần nảy sinh tình cảm. Mi Jay bề ngoài trông giống như một cuộc trao đổi tâm hồn,
nhưng thực chất cốt truyện không hề sáo rỗng chút nào. Ở nửa đầu, cốt truyện được hé lộ, sang nửa sau, Trương Tân Thành chinh phục mọi người bằng kỹ năng diễn xuất sống động của mình. Thật là một diễn xuất tuyệt vời. Linh hồn của cô đã rời khỏi cơ thể và biến thành một đàn ông nữ. Tất cả người hâm mộ đều thích thú trước sự nhút nhát và dễ thương của cô. Bộ phim này còn bộc lộ rất nhiều hỗn loạn trong giới giải trí và người hâm mộ, không chỉ vì rắc đường mà còn về cốt truyện. Bí mật trên lượn cổ điển nhưng hay hơn anh mong đợi vì cuốn sách được viết rất thực tế và những dòng cảm xúc rất ấm áp. Twinkle Twinkle là chú ngựa ô lớn nhất năm 2022. Lúc đầu, bộ phim này không nhận được nhiều sự chú ý và thậm chí còn không được quảng bá. Tuy nhiên, vì danh tiếng tốt và được nhiều người hâm mộ giới thiệu nên nó đã trở thành một bộ phim truyền hình ăn khách. Từ du hành thời gian, tuy đã lỗi thời nhưng có thể chuyển đổi qua lại giữa kỳ ảo và hồi hộp. Nhịp điệu mượt mà không gây nhàm chán, chất lượng hình ảnh tuyệt vời, nữ chính và nữ chính vui vẻ, trưởng thành đều thú vị. Nhân vật bối cảnh cũng rất được người hâm mộ yêu thích. Sparkling kể về câu chuyện Lin Basing bước vào tuổi 30, công việc và cuộc sống của anh trở nên hỗn loạn. Đồng thời, thời gian đã đánh lừa anh. Lin Basing không hiểu sao lại bước sang tuổi 18. Anh quyết tâm sống cho chính mình một lần nữa, nhưng ước mơ của Lin Basing thường bị một chàng trai trẻ tên là Chang Won-jun phá hủy. Sau kỳ thi tuyển sinh đại học, cuộc gặp gỡ tình cờ của Chang Won-jun với Lin Basing đã trở thành chìa khóa kết thúc hành trình xuyên thời gian và không gian của anh. Lin Basing mở cuộc điều tra về cái chết của Chang Won-jun, đồng thời anh cũng phát hiện ra rằng anh không chỉ cứu Chang Won-jun mà còn cứu được tình yêu của mình đối với bầu trời đầy sao rộng lớn của mình.